Rồi, ok, xin chào anh em. Chào mừng em quay trở lại với tập 4 của Hogwarts Legacy. Chúng ta sẽ bắt đầu với cuộc hành trình của thầy Albus Dumbledore anh em nhé. Thời niên thiếu. Nhiệm vụ trước là tôi nhớ không nhầm thì mình tham gia cái lễ hội săn đầu thì phải. Nói chuyện được với cả cái đầu của trách to rồi xong rồi nó hẹn mình vào khu rừng cấm đúng không? Bản đồ thế giới xem nào. Đây rồi, có chỗ ngay gần đây này. Trước nó hẹn vào rừng cấm vào lúc buổi tối. Để nãy trời đang sáng mà sao giờ lại tối rồi? Ảo ma thực. Con đéo gì đấy? Em nhìn trên bản đồ này. Nhìn vãi. Đệt gì vậy? Ôi. Incendio. Protego. Ây à. Gì đấy? Vãi, nhặt được lưỡi ạ. Ở đây. Tao đéo gì đó vậy mày? Phù thủy bóng tối. Nước ép đĩa đệt. Mợ, thế giới phù thủy mày đắt thế. Mày đem đĩa nước ép ạ. Cái mẹ đi. Phận ai nó sống vậy. Đéo quan tâm đến mấy cái bọn này kia rồi lắm. Đây rồi. Here I am, as good as my word. Chúng ta lại gặp nhau rồi. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Just like a Gryffindor to brave the forbidden forest in pursuit of adventure. Well said. Nói hay lắm. Now where do we go Bây giờ from chúng ta đi here? đâu đây? Follow me. I shall lead you as far as I Bạn can, đi xa nhất có thể, but nhưng I tôi sợ fear rằng I mình may vẫn remain a hơi tad ngượng khi reluctant xem to lại trường cái revisit chết the của scene mình. of my demise. Không dám xem Keep lại your chỗ mình chết à? eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll Đi see. qua một cây cầu đá, một thác You've nước been à? very helpful. Thank you. Surprising how much of Này, this is cảnh cáo có nhện ở rather đấy. unfortunately coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Bố mày tự đi Simply à? stick to the path and keep a sharp Thấy bên eye kia có out địch for rồi đấy. that bird Cái mẹ nó bath. vậy. And Đi you. sang bên này đi. Is that like... Nothing to do now but keep going. Rồi cái thác được rồi. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
Ủa con đéo gì đây? Nó yêu vậy. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is. Cái bàn. Just as Jackdaw described. Sao lại lăng mộ trước đó? Ai đang ở đây nhỉ? Đèn đang bật. Thì thầm mật khẩu. Ở đây à? Ủa thì thầm đâu ta? Ở đây này. Intramuros. Có anh điều đây á? Aren't you a little far from Ở home? đấy, à. Redrock knew you'd Chiến eventually binh trung lead thành us và to lính gác whatever trung it is thành. you're hiding. Phải là quân người ra đất rồi. You're like a clown bubble. Chết I won't rest. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Chứ mẹ là nãy là tôi chơi con mẹ ngọa long kia nhiều quá là quên hết mẹ nút của con này rồi. Nút gì mà để nó dò xung quanh nhỉ? Protego! I wonder how big this place is. Ôi chết mẹ rồi. Đến, nhặt lại được không? Revelio. Rồi. Nước ép ho lắm. Mở cửa này ra. Có tự không? I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. I need to light all three before they time out on me. Trời, mày Impressive. That must be where all this tặng một leads. cái cầu luôn. Không, đây mới chỉ là một chân cầu thôi. Someone Cần thấy didn't kia want đội thủ casual mẹ visitors sang đó down here. rồi chạy làm đéo gì nhở? Game này cũng nhiều khê lắm cơ. I wonder if any of my spells will run through this. Ui. Accio. Protego. Expelliarmus. Incendio. Ai nhỉ? Hay nhỉ? Accio. Incendio. Nhanh nhẹn. Tôi nhớ trong tập 6 khi mà cái thầy thầy gì nhỉ? Thầy Lắc Hầu ấy dạy môn độc dược đến thăm chỗ nhà bác Hagrid thì thấy con nhện của bác Hagrid chết. Như thầy có xin một cái nanh nhện về làm cái đéo gì nhỉ? Gì đây? Nói chung là bảo là For what being nanh nhện float bị hiếm lắm. straight to me. Incendio.
written inside it. But I may as well help myself with it. Accio. Này dẫn đi đâu ta? Này thì mỗi hòm thôi. Untouched chest. Để mẹ đồ rồi. Jackdaw wasn't very thorough in his search. Phá đi. Phá luôn cái này đi. Cái này nhiều quá. Bán hết mấy cái rẻ đi vậy. À quên, hủy đi. Sau về tìm chỗ bán đồ sau. Chắc là phải đến làm housematey rồi mà. Rồi, ok đấy. Ăn quả cổ. Ngon. Tuy đồ tím nhưng mà level cao hơn. Được đấy. Không biết cái này có chế độ tăng level cho đồ đạc không ta? Incendio. Potato. Accio. Expelliarmus. Another puzzle. But if Jackdaw can solve this, so can I. Cái nữa đâu? Cái thứ ba đâu? Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Thành gì đây? Mặt sàn nữa. Chưa được đâu. Không thể mở cửa nữa cơ. Bật cái mình. Đây. Ai mà chơi không để ý là hay bỏ qua mấy cái hòm đồ này lắm này. I'm glad Richard Jackdaw left a little something. Một bộ quần áo mới. Mặc luôn. Mạnh hơn đấy. Mạnh hơn nhiều ấy, gấp đôi luôn ạ. But where could he be? Xuống lại đi. Accio. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there.
có 2 đường. Chắc chắn là lại có dấu đồ tiếp. That's odd. I'd have thought Jack would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Accio. Lên. Né ra đéo bắn được em ơi. Đây đéo bắn được rồi. Potato. Bắn được chắc là được thời gian này nó vỡ đã. Not a headless skeleton in sight. Chơi con mẹ ngọa long cái xong But sang I con này may thì as well dễ help hẳn. myself to this. Game như này mới phù hợp với thị hiếu số đông chứ. Cái game khổ dâm kia mà chơi mệt vãi. Accio. Incendio. Stupefy. Accio. Levioso. Levioso. Incendio. Stupefy. Trong này nhiều đường vãi. Cái gì kêu vậy? Accio. An untouched chest. Bộ ngực không chạm tới à? Jack wasn't very thorough in his search of this cave. Ý nó chắc là cái hòm chưa được mở. Sao? Trong này mình máu mang vô kề luôn. Trái bùa cho cái con này. Ngọa long kia. Nó xả màn cho mang mỗi 3 bình. There it is. The bridge, it's almost Rộng complete. thế này. More Liệu có phải đánh spiders. boss không? These can't be what the hell with Sợ Jack. vãi. Potato. Stupefy. Accio. Expelliarmus. Stupefy. Incendio. Potato. Stupefy. Accio. Chết mẹ. Combo loạn tay.
giống nhện nhéo ở đây. Accio. Stupefy. Expelliarmus. Protego. Stupefy. Biến con nhện thành bé tí để giống à? Accio. Đấy. Levioso. Protego. Expelliarmus. Accio. Incendio. Có sâu đấy. Levioso. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Thế thôi hả? I need to look around for the symbol. Đây rồi. Từ từ có cái hỏng đã. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Ngon. Xong cái cầu đấy. Tôi thấy có thằng ở trong rồi nhá. Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. Phải lắm tượng quá. There's Jackdaw looking dead as ever. Kìa này, ui, What anh happened chắc here? to bị chặt mẹ đầu đây này. Might it happen again? Here it Rồi, is. sách The còn map nhớ that rồi. brought your doom, Jackdaw. Mà chắc là mình không mẹ ra đây dễ dàng đâu Is đúng không? there something beyond Đóng this mẹ one? cửa rồi. Yeah. Accio. Incendio. À, Levioso. Expelliarmus. đi luôn. Accio. Protego. Stupefy. Có mặt rồi, tí luôn ạ. Stupefy. So unbelievable. Accio. Incendio. Levioso. Expelliarmus. Rồi bài này lên một thể đi. Giờ có bắt mình thì dễ vãi. Đánh chân chân nhá. Accio. Đi. Accio. Levioso. Expelliarmus. Incendio. Accio. Ai à. Quên đấy. Tôi tưởng là phản đòn được. Levioso. Thôi. Incendio. Expelliarmus. Bắt gì nha con. Revelio. But that's unnerving. What's happening? Lại đầy đồ rồi. Mày đéo nhanh vậy.
mẹ đi. Cái này chắc là phải quay về chỗ nào nhỉ, quên mẹ rồi, lâu lắm chơi. Chắc có chỗ chế đồ ấy. Nhặt được một cái kính quick dick ạ. Cái kính này chắc là kính để cho những ai bị cận đeo để chơi game đây. À, chơi quick dick đây. I've seen this before. Gringotts and the restricted section. Trong này đi cảnh dài thế. Where am I? Tôi đang ở đâu? Oh no, the room's starting to Không có flood. dập nước. Chạy mẹ ra cửa đi em này. How am I being protected? Vãi. What sort of magic is Bảo vệ. this? Có một cái cầu đang bảo vệ xung quanh. Thế đó nào. Giờ chu dùng quan mẹ rồi. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Đây. Quen thế. Lại đánh boss rồi nhá. Đó, tất cả được cái bức tranh. Ồ, ông Can it be? Percival, ông này là ông trong phần trước hình như là người xây dựng nên It's không you. phải, là người Has cứu ngôi làng someone ấy. finally Là found người our xây map trường. chamber? I recognize you from the Pensieves. You're Professor Ông là giáo sư Rackham. Rackham. I am indeed. Đúng vậy. I must Tôi confess thú that I nhận am rằng surprised rất là to nhiều see thấy một người someone trẻ so tuổi trước young mặt ta. standing before me. I'm the same age that you and Isidora Cháu bằng tuổi Morganach với were when cô you started Isidora at trước khi bắt Hogwarts. đầu ở học ở Hogwarts. You've paid attention. Cháu đã And biết điều đó à? might I presume you share our Và ability? ta biết rằng To see cháu chia sẻ khả traces năng of của mình ancient magic. để xem Yes, sir, dấu vết I của do. ma cổ đại. Vâng, thưa ngài. As you have likely realized by now, Vậy, tôi our giờ có ability thể nhận gives ra us khả a năng của unique chúng ta relationship mang lại with là mối all quan hệ độc forms nhất of magic. các dạng ma We thuật can cổ đại. access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Ôi, cứ đừng nói quay lại đường dài Very nhá. well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Điểm tài năng. Mình có 6 điểm tài năng mà chưa nâng cái chỗ éo nào này. Nghệ thuật bóng tối. Đây rồi, Avada Kedavra đây rồi. Lời nguyền đặc công. Rồi, thầy đang đo đéo chơi mấy chiều này anh em nhá. Thạo biến hình. Ui, được đấy. Pháp sư hệ lửa rồi. Akio kéo được 3 đứa một lúc. Levioso đánh được Lan luôn. Hay đấy, tao sẽ nâng theo hướng này đi. Không bị theo hướng kia đâu.
dù biết là nó mạnh đấy. Thêm được ô spell nữa này. Ngon. Được đấy. Tốc biến à. Lại thêm một bộ phép nữa. Ôi, nhiều máu hơn. Này chưa cần đâu. Tàng hình. Chưa cần. Phòng yêu cầu mà tôi chưa đến nhiệm vụ phòng yêu cầu. Được đấy. Thả cái quả bắp cải Trung Quốc ra được một quả là nó sẽ cho thêm mình một quả nữa. Thằng này đi. Sao có thể mang được cái command rec đi để đánh nhau đấy. Tôi chừa lại một điểm đi. Sau cần sẽ nổ. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? What are you up to now? Ngon. Được cái teleport rồi. Dịch chuyển. Sau đến đây là chỉ việc dịch chuyển thôi, không phải đi lại cả quãng đường nữa. Revelio. Đi mất cả hồn nhá. Lại hồn này rồi, nếu biết mở. Incendio. Phép Incendio của mình mạnh đấy. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself until he returns with the book. Ống ma vậy. Revelio. Accio. Đi xa phải được cất ra luôn, nó ở trong trường. Học cái mở khóa đâu ta? You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Thư. Có tay mới rồi. Vãi. Chưa cấp điểm bạc rồi, nhưng mà mạnh đấy. Level 12 được bạc. Revelio. Quả sao được ta? Tự dòng. Không bao giờ củ một con rồng đang ngủ. May mắn thay, con rồng đang ngủ đặc biệt này được làm bằng đá và sẽ không bao giờ thức dậy.
Nó có thể bị củ led để hoàn toàn không có hiệu lực. Là sao? Củ led nó là sẽ ra một Revelio. Revelio. mẹ giờ về kiểu gì? Bộ là gì? Hạng bay. Ô, ngon. Chuẩn bị được bay rồi anh em ơi. Phép thuật Depulso à? Depulso là phép đéo nhỉ? Kệ đi, đi bay cái đã. Mà đang đêm rồi thì bay thì đéo được. Chắc là ngồi đợi sáng mai đấy. Đây rồi, chổi đây rồi. Chờ đợi luôn. Đáng hóng. Thành viên trong học vãi đến sớm nhất các bạn lớp luôn. Mọi người lên một cây chổi và tập trung ở đây. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Hướng lên thằng chổi mẹ học ngu ngốc. Hướng lên. Up! One leg over, so there's a leg on each side. Một chân ở mỗi bên. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Ngay lập tức. Đấy. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Hạ cánh ngay lập tức. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. Used to. I want them returned in one piece. I have my own broom. Good. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Tôi nhớ ngày xưa hồi bé. This next set of rings Tôi will mua take cái you đĩa around the cho grounds Harry Potter for quyết more định. of a challenge. Chỉ có mỗi quyết định không rồi, quyết định World Cup thì phải. Chơi sướng vãi. What a view! Chơi kiểu vui vãi ra. Nice day for a fly. Hy vọng là sẽ chơi xong sẽ được vào trong trường đi học cơ, nhưng mà đéo. Mỗi chơi quyết định rồi. Nhưng mà chơi cuốn vãi. Ha! Good. I've got this.
Hy vọng sau con này DLC sẽ có. The old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as the first year. Kể cả bỏ thêm tiền cũng được. Thêm giải World Cup tích tích vào đó. Tôi nghĩ là con game này bị ra sớm trước thời hạn hay sao? Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Kraken à? Made it! Oh, did anyone else see that? Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Nhấn LT để tăng tốc độ. Now that's more like it. You sure you're not part Hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the armory. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Em vừa đi đâu đấy? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But Professor, enough. Đủ rồi. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Những con điểm đó rất đáng giá. Ok. Tao không tiếc đâu. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class.
Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Là cái chỗ mà bán đồ quick đích đấy. Cái chổi này đi được không nhỉ? Thiếu được. Teleport lại luôn. Không biết bao nhiêu tiền. Mình có đủ tiền không? Sometimes it seems all right. How did you fare? Feel keen for some illicit spell practice? Meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Chữ bất hợp pháp. Hẹn gặp nhau ở đâu? Chưa kịp đọc xong nữa. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if shop's been got a few rare weeks. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. What are we looking for today? Rồi. Ô, đủ tiền luôn ạ. Lại chăm chỉ lúc đồ khác. Chổi gió. Làm cái chổi rất nhẹ à? Chổi này thì lại ngồi thoải mái này. Chổi bốc lửa. Cây chổi nhà Hogwarts. Chắc là giống chổi ở trường đấy. Chổi tông đơ mặt trắng. Đéo nhìn tổng thể nhở. Lấy mẹ bốc lửa đi. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Đây rồi, bán đồ luôn. Nice doing business with you. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be... Go. But... That sounds intriguing. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Revelio. I can't help but admire enthusiasm. Equip rồi. Mẹ. Cũng lại được đấy chứ.
Revelio. Vậy là đái á. Đánh chẳng thôi. Why, you cheeky little bounder. Thấy đâu. Kinh ấy chứ. Cái chổi có lửa luôn. Revelio. Phải ra khỏi làng nhỉ? Trong làng đang khu vực cấm bay chăng? Nha. Chưa làm cái nhiệm vụ kia vội. Tôi phải học một cách lên chối đã. Potato. Nobody can do it. Trông kìa, sân làm chất lượng như này không mà mở vừa chơi game rồi thì chán luôn. Tiếp, bạn đã vào vùng. À, phải vùng khu vực cho phép bay. Nhấn LB. LB. Sau đó nhấn B. Đây rồi, hóa ra như thế ạ. Hey you, Gryffindor. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton.
I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you... Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Lại đùa đấy. Made it. Ô, mẹ rồi. Nào. Không được. Success. Khó phết anh em ạ. Không phải đùa đâu. Ê ạ. Cái gì hút. Cột luôn ạ. Bà phát luôn. Ê à. Chậm lại rồi, tôi đã bị trúng mặt rồi. Nhà ga. Đây nhà ga mà tàu chính là tư đúng không? À, mà tàu của Hogwarts đúng không? This is rather fun. Đấy, khắc họa chân thật đấy. Để có cả cái quán cái vạc lủng với cả cái hẻm xéo rồi. Làm cái vé cũng được. Khéo sau nó là bộ pháp thuật đấy chứ. Hai cái nữa thôi. Cố lên. Đấy. Sản tốc độ không? Thắng rồi. Ngon ngay. Ok. Đi. Tưởng mẹ lắc ạ. That's not... You must have cheated you... Fine. You won. Chạy hay như thế rồi bảo gian lận. lận. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Được nhiều lần hơn nữa cơ. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie. Nói chung là em ấy vẫn chưa phục. Albie Wick là ai? I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Flip seemed like harmless fun. Not when you've just been prepared on like that.
you're back. With something to report, I hope. Tôi đã lập kỷ lục mới rồi. Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible. Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. Cảm ơn cháu. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? Sẽ đi làm ngay. Chơi rồi. Even the naysayers will be forced to admit that my works have potential all along. Của tôi luôn có tiềm năng. Ok. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Cháu sẽ hài lòng. Expect to hear from me soon. Nhưng mà nhớ bán miễn phí cho cháu nhá. How to address the issue of altitude as it relates to speed? Cấm bay ngay mà. Rồi về trường rồi. I didn't hear anything. She was humming again. Oh, that's why you were so bothered. Of course I was bothered. It's enough trying to memorize dates for Bin without... And then the werewolves join the goblins. Goblins, werewolves! Professor Weasley. Gặp cô Weasley. Somewhere away from prying eyes. Chỗ này khá là vắng á, không có ai bén mảng tới. Kia gì đấy? Một cánh cửa. À, tôi biết rồi, đây là phòng yêu cầu. Forgive me, thứ lỗi cho ta. Hiệu trưởng đã ngăn ta lại và... dầu riêng Merlin ơi. Ta đã thấy trò đã không lãng phí thời gian đâu. Làm tốt lắm. Chúng ta đi nhé. After you, Professor. Xong người ạ, thưa giáo sư. Quả phòng yêu cầu này anh em xem phim chắc biết là mẹ... phòng ảo ma như nào đấy. Đứng trước cửa và suy nghĩ xem mà mình cần một cái gì thì phòng này nó sẽ biến ra một nơi như thế. Những người ở ngoài thì sẽ không vào được. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Okay. Vasco. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Sure. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later.
Let's move on. Where in Merlin's name is that Tên elf? tinh đó ở đâu nhỉ? Khổ. Cô vẫn đang cay. Is that... Goodness. Đây là chiếc cặp đi học cũ của ta. Ta thử hỏi nó đã đi đâu rồi. Tôi không thể tin rằng nó vẫn đang ở đây ạ. Căn phòng này tôi đoán không nhầm là căn phòng gọi như là một căn phòng người ta cất đồ ấy. Khi đứng trước cửa mà suy nghĩ rằng cất một món đồ nào đó thì nó sẽ hiện ra căn phòng này, cho nên là rất nhiều người vào đây để cất những món đồ mà người ta không dùng đến này. Trong đó có cả cuốn sách của Tom Riddle nữa cũng đã được cất vào đây. Dear me, can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Accio. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Một kẻ xâm nhập. Mẹ, chỗ này của mấy ông ấy à? No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Méo ở đây. Hình như đây đã từng là một bộ giáp được bày ở ngoài sự trường sao ấy, nhưng mà nó đã quá cũ rồi, cho nên là hiệu trưởng mới đem cất vào đây thì phải. Cho nên giờ nó vừa cử động phát là ngã luôn ạ. Cắt được cây luôn. Tuy nhiên thì căn phòng này, căn phòng kho này sang đến tập 7, biết xúc phạm phòng nghĩ rằng tôi cần tắm, điều táo tợn. Sang tập 7 thì căn phòng này đã bị đốt cháy rồi nhá. Bị một thằng bạn nào đó của Malfoy. Ui, đẹp thế. Một thằng bạn nào đó của Malfoy nó tạo ra một cái phép gọi là một con rồng lửa trong phòng này ấy. Là nó đi qua đốt hết sạch mọi thứ luôn. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Accio! Was that a golden snitch? Perhaps Revelio. Summon your wits and find out. Ai nói đấy? Accio. Revelio. Accio. Ủa là sao? Cho nên đống chổi bay không dùng mẹ đi. I hope that house elf can find us in here. Từ từ đã. Nó cho mình mở hai cái hộp ra thì có phải có tác dụng gì đó chứ nhở? Levioso. Accio. Incendio. Accio.
Revelio. À, có hòm vàng. Levioso. Chết mẹ rồi, cho số như nào đây? Accio. Levioso. Mẹ ơi. Chốt cho nó bay lên mẹ rồi. Accio. Oh. Hết. Chẳng mở được. Mẹ. Cứt. Mẹ đi. Có 3 ngọn nến dẫn được. Kìa kìa, có gia tinh đấy. Yikes, careful. Cẩn thận chứ. Hả? Oh, there you are. Cậu đi rồi. Wait right there. Chờ đó đi. Định sẽ đến với cậu đây. Hello. Xin chào. Đích cả chúng ta đang tìm cậu đấy. Xin lỗi giáo sư. Đích đang xem qua một số thứ xuất hiện trong căn phòng kể từ lần cuối Đích ở đây ạ. Đây là học sinh mới sao? Như vậy đấy. Deek is honored to meet you. Deek has been a friend Đích since là một người I bạn was a của ta từ khi tôi second year. học năm thứ mấy? We Tiểu kỳ học. discovered this room together. Chúng ta đã khám phá căn phòng này I ra cùng mentioned nhau. you to Deek. Tôi đã đề cập với We Đích. believe that you Chúng tôi might tin be rằng able to bạn có benefit thể from this hưởng lợi từ room căn like phòng I này did. như tôi đã làm. Deek, would you be so kind? Cậu có thể tử tế với học sinh mới được không? Tất nhiên rồi. The room of requirement will always be equipped for the seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident. If ever, deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them, you seem to have accessed it in its form as the room of hidden things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where... Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Căn phòng nó sẽ làm phần còn lại. Phết nhở. Chắc tôi nghĩ là phải ra ngoài cửa thì mới thay đổi được căn phòng cơ. Nghĩ là ở trong căn phòng này có thể thay đổi. Inception nữa. You've given yourself quite a canvas to work Em đã with. có một chỗ yên tĩnh để làm việc rồi đấy. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which có thể mở được mấy cái đồ clothed. mà quần áo khi nãy mà mình nhặt được ấy. Mở những bộ đồ lạ. Đấy. Áo choàng rám nắng. Đồ hơi yếu nhưng mà màu trắng đẹp đấy. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk Cái này không biết will be có an dựa nhân phẩm invaluable không? resource. Mở ra đồ cùi với. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief Bây giờ ta lesson sẽ in conjuring. cho một bài tập The ngắn room might về not provide ám everything ảnh you kinh need on hoàng. its own. Conjuring? Ám ảnh kinh hoàng. Yes, đúng. The magic of Sự kỳ diệu creating của or việc tạo ra conjuring hoặc triệu hồi các đồ vật. I'll Mình sẽ dạy teach cho you. em. Cái béo đấy, thuật kết hợp đó. Chết rồi, nhầm rồi.
Rất tốt. Khi tạo ra các vật thể phức tạp hơn, cháu sẽ cần thứ được gọi là thuật phù thủy. Thuật phù thủy giống như các công thức nấu ăn vậy, chúng liệt kê các nguyên liệu hoặc tài nguyên cần thiết để tạo ra một đối tượng cụ thể. Lẽ ra trò nên mua một ít cho trạm độc dược và bàn đầu tư bàn bầu từ Hogwarts. I did. Em mua rồi Where à? can I find the resources I need? Mà em tự tìm tài nguyên ở đâu? Can be obtained throughout the Highlands. Đá mặt trăng, It's có thể much đi nhặt ở ngoài đường safer ấy. and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you Bán đồ, vanished earlier. biến mất đồ In trong phòng fact, sẽ you should have nhận được enough luôn. resources for now. I see. Can I regain resources by Liệu em vanishing có thể biến something mất I've những đồ mà already em tạo ra được conjured? không? You can indeed. Có thể đấy. Quite perceptive. Câu Why hỏi rất don't là you hay. give it a try? Tại sao em Go không thử ahead đi? and conjure the Và tiếp tục potion gỡ ra station trạm độc and dược potting và bàn table. bầu. You should find both Em familiar sẽ thấy since cả hai đều they'll quen thuộc resemble vì the chúng ones sẽ you've giống với already những used thứ mà em to đã study từng nghiên magical cứu, plants and brew các loại cây potions thần in kỳ và class. pha chế trước đây. Bảng bầu là cái đéo gì? Đâu ta? Ở đâu vậy? Đây tàng hình này, Lumos này, Reparo này, ở đây rồi. Độc dược. À, đây những cái bàn độc dược đây. Cái này khác nhau giống nhau ta? Hình như là giống nhau hay sao ấy. Đi kiểu này đi. Bàn theo kiểu Halloween. Cho nó quay lại như nào nhỉ? Xoay này à? Xoay. Bàn táo mộc. Thế đi. Ui, bàn này to thế. Vừa. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Giá đỡ cây cảnh. Biểu tượng Gryffindor. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck.
I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Cô đi rồi. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room. Return to me once you've gathered enough. Em có rồi cô ơi. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions, and conjuration can be used to decorate this space. Why don't you try it on the wall? Trang trí tướng có rồi mà. À, cần nhiều hơn nữa. Thảm à? Thảm này đi. Đúng phong cách cổ tích luôn. Tranh treo tường. Chịu mưa đi. Chân dung cặp đôi cãi nhau ạ. Rồi trang trí sàn nhà nữa. Đèn nè. Good work. Okay. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's Tiếp theo làm next, gì đây? Professor? I think you're ready to take on alteration. Nhận sự thay đổi. The altering spell will Cô allow dân chú you to thay đổi sẽ làm customize cho any conjured phép item. bạn tùy You chỉnh. can change the colors, patterns, and styles thay of đổi màu your sắc rồi furniture mà. to suit your taste. Thôi. Không cần đâu. Nhất tất cả không vậy. Just aim your wand at any conjured item and perform the spell to customize it. Tường này bị, cổ tích này bị khóa mẹ rồi. Mỗi cái tường này thôi. Cất sao bị khóa vậy? Hồng đi. Thế đéo nào toàn bị khóa vậy?
áp dụng mấy cái đồ này hay sao ấy. Vãi. To đấy. Ghế bé tí. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke the... Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look? Một không khí mát mẻ dưới ánh trăng ngay thật hoàn hảo. Tôi muốn thứ gì đó tự nhiên và giống đất. Tôi tập trung tốt nhất trong một căn phòng tối và bí ẩn. Cái đầu đi. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Để chill đấy. Sounds perfect. Tôi cảm tưởng như bọn gia tinh này pháp thuật còn mạnh mẽ hơn cả con người nữa. Dùng phép mà không cần phải có đũa. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask the... Rồi, được rồi. Gì đấy? Một phòng nào nữa đây? Phải lắm phòng vậy? Định sẽ xây nhà trong này à? Bigger space. Ui khiếp. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Ok đấy. Té khỏi đây đi. Còn nhiệm vụ nào nữa không? Gặp Sebastian. Đúng rồi, thanh niên này bảo là sẽ dạy cái phép thuật hắc ám đéo gì cho mình mà. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. Mừng là khi cậu I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribbler tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did. Cậu đã tìm được thứ cậu cần chưa? Something was missing. Tớ tìm thấy rồi nhưng mà còn thiếu gì đó. I'm not sure here is the best place to discuss it. Đây không phải là chỗ để nói chuyện đâu. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Hầm ngầm là ở đâu? This way. Lại căn phòng bí mật hay là căn phòng bí mật của Tom và Riddle? Just here. It's well disguised. Thời kỳ này vẫn chưa có Voldemort mà. Có lẽ là con rắn vẫn đang còn dưới đó đấy. Con
con rắn của Slytherin. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. Why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Confringo. You're getting it. Ready to actually try it out? Không, đâu phải ba phép mà bị cấm rồi. Stick to the targets, though. Best to keep the Confringo intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Nice work. How's it feel? That's it. Bắn xa hơn cái Incendio. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister.
there's anything I can do. Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Okay. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me about the port key and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Hello. Ominous, isn't it? Tớ tin rằng chúng ta đã ở trong lớp độc dược cùng nhau và ở thảo mộc học nữa. I recognize that Tớ nhận ra giọng voice. nó đó rồi. Heard you Nghe talk nói to cậu Gareth là Weasley in potions cậu nói class. chuyện với Gareth You're Weasley the trong fifth lớp độc year. dược. Cậu là học Did you sinh just năm come thứ from 5 the mới đến. Undercroft? Cậu vừa đến How xuống did you get in Undercroft đấy there? à? Làm thế nào cậu biết được? Vãi. Sao đây? Chả lẽ kể là Sebastian chỉ hay là tôi tình cờ? Tôi tình cờ đi. Căn phòng đó được gọi là hầm ngầm. Well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Đừng nói dối, không ai tình cờ vào căn phòng đó. Sebastian đã nói với cậu đúng không? Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone. Cậu nói điều này với bất cứ ai. Precious Professor Fig will be able to Ngay cả giáo help sư you. Fig quý giá của cậu. Cha tôi là bạn đội trưởng, tôi không ngại khai thác mối liên hệ đó nếu cần. That connection if I need to. Có gì đâu mà ghê thế. Mày không cần phải đe dọa. Nhưng mà không nói thế được. Phải hỏi nhã, đúng không? Tớ hứa sẽ không nói với ai cả. Tin tớ đi. I won't say a word. And Sebastian is a Và good Sebastian friend. là một người bạn tốt. You shouldn't immediately Không nên assume ngay the lập tức cho worst. rằng điều đó là I điều don't tệ. need you to tell me Không about cần my cậu phải kể oldest cho tớ friend. ai là người Thank bạn you lâu năm nhất very của tớ. much. Cảm ơn cậu rất nhiều. I just meant... I know what you meant. Không có gì đâu mà thanh niên này cáu Sebastian thế. gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Mỗi thế mà. Sebastian is going to get an earful about this. Rồi, nhiệm vụ tiếp theo là gì nào? Yêu cầu giao hàng. Vãi, nhiệm vụ phụ à? Thử làm nhiệm vụ này đi. Học được cái phép mới mà. Ngay đây thì phải.
Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Thầy vừa mới từ bộ trở về. Có tin gì đó thì phải. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects. Giáo sư Garlic sẽ dạy cho mình phép Wingardium Leviosa. Do see me after class. Ngon, nhưng mà phép này với cái phép Levioso khác đéo nhau vậy. Ủa sao lại đến chỗ giáo sư Fix rồi? Mình đánh dấu chỗ khác mà. I was hoping to see you. You're back. Thầy đã trở về rồi. Minister Cuối cùng Bộ trưởng Spavin đã nói nhiều hơn nghe. Nó đi lại với những con rồng lừa đảo. Không ai muốn nghe về chuyện của Goblin. Listen, Professor. Này, thưa thầy, rất nhiều điều đã xảy ra trong khi thầy đi vắng. Lịch sử bắt đầu đã yêu cầu em lấy một ít thịt bò nướng thối ở trong bếp. Thịt bò nướng thối. Em nghĩ đó thật là kỳ lạ. Sau đó chúng em đã mang thịt bò nướng thối cho ngài Potmore và cuộc săn không đầu. Em đã gặp Helen Hunt. Điều đó có hẳn rất là thú vị đúng không? Đúng. Và sau đó em đã tìm thấy đầu của Richard Sacktor trong những cuốn bí ngô để anh ấy kể cho em nghe về cái chết của anh ấy. Ai là Richard Sacktor? Anh ấy là học sinh ở đây lâu rồi. Dù sao thì anh ấy đã nói với em về một hang động bí mật. Em đến đó và ngay bên cạnh bộ xương của Jackdaw. Em đã tìm thấy các trang bị thiếu. Em tìm thấy các trang bị thiếu. Em đã làm bởi vì Jackdaw đã lần theo bản đồ mà họ cung cấp. Và khi tìm thấy các trang, em đã tìm thấy một bản đồ. Thì em không tùy thầy, đó là một căn phòng bí mật. Tại sao tao ngạc nhiên nhỉ? Chúng ta đi nhé. Oh, and we'll need to bring the book. Ok, cần mang cuốn sách đi theo. The room is called the Map Chamber, by the way. And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. To think it was beneath us all this rằng dưới time. chúng ta sẽ có một căn phòng như thế này. Đúng rồi, dưới Hogwarts có một căn phòng này ảo thật đấy. Mà thực ra còn nhiều phòng nữa cơ. Ở trong phần 2 cái phân cảnh đi vào trong phòng chứa bí mật. Đó là sao vậy? Rộng vãi. This looks promising. Một bản đồ có làng Hogsmeade đi. Và ở đây là rừng cấm. Nhìn thấy đó sao được vậy? Và cả Hogwarts nữa. Nó thật là tráng lệ. Ảo thế nhở? Ông Rackham đâu rồi? If only you were here to see this. Giá như mà em có thể ở đây để nhìn thấy những điều này. Chắc là đang nói với vợ đấy. Được rồi. Hello, Professor Rackham. Xin chào We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. Của em, giáo sư Fig. How you do, Professor Fig? Giáo sư Fig. And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials
that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Em nhớ. You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Sẽ phải đến đâu đây? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Em trông không quen lắm thầy ạ. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Lại phải chế giấu. Chỗ này chỗ nào ta? Tòa tháp ở giữa hồ à? Vậy là trường xa thế. Ôi. Lăng mộ trách đo. Đến đây trước đi. Hy vọng ở đây nó cho mình bay. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Cây cối rậm rạp thế. Đây kìa, tôi thấy tòa tháp rồi. Nếu sao xa như thế này mà ông mẹ Fix bắt mình đi một mình ạ.
over here. Nghe thầy giọng yếu thế. Đêm qua thầy không ngủ à? We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists, around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. One of the best meals I've ever eaten. Quickly now. Từ. Đâu nhỉ? Thấy không? Ấy, từ. Tôi nhớ là tôi đang còn một cái điểm nữa chưa nâng. Giờ lúc nâng rồi đấy. Cho phép mình có thể chạy được này. Nâng cả hai đi. Rồi, giữ lại một điểm tiếp. Stay hidden and cast Petrificus Petrificus. Niệm gì thầy? Petrificus là cái đéo gì? À đây, đánh gục. Mẹ là con thế nữa. Điểm huyệt. Well done. À, phần cảnh này là không nhầm thì sẽ là mình sẽ phải làm Assassin's Creed đây. Rồi, hai thằng bên này trước. There must be something here. Ramrock said so. Thôi thằng này trước đi. It won't be long now before we find another repository. There must be something here. Ramrock said so. Thầy đâu rồi? Giúp đỡ một tay chứ. Hello? Xong chưa? Revelio. Cái gì đấy? Cửa bị khóa bên trong rồi. Mẹ bọn này còn giường ngủ đây luôn ạ. Đúng là cắm trại mẹ rồi. Revelio. Giờ sao?
Revelio. Revelio. Tiếp theo nào? Điều tra con mẹ gì đây vậy? Revelio. Lỗi mẹ rồi. Cần tìm bằng chứng tại sao bọn yêu tinh lại có ở đây. Có cái dấu cam ở trên minimap là cái đéo gì nhỉ? Trong đây còn cái đéo gì để mà kiểm tra đâu. Thử vào mấy cái chổi kia xem nào. Đây. Orders. Tìm kiếm khảo tháp và khu vực xung quanh, tìm kiếm bất cứ điều gì liên quan đến những cái tên. Những gì mà mày tìm thấy ở đây đều có thể là chìa khóa để loài yêu tinh cuối cùng chiếm được vị trí xứng đáng của nó trên thế giới. Ok, bức thư của Randolph. Ai đây? Dãy máu. Yêu tinh ma con rồng. Ai dạ? Quá. Đi. Phết nhỉ, phép lửa mà đấy. Cho Ascendio vào đã. Incendio. Mẹ sao thầy Fix đi lưỡng thẳng thững vậy? Looks like we found the entrance. Nhưng mà bị khóa rồi thầy ơi. Ô, sao mở được vậy? An unlocking job. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Ok, về lâu đài thầy sẽ dạy cho phép mở khóa. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles.
Đó, nhặt được áo choàng này. Ui, đẹp đấy. Nhìn giống lại thầy Dumbledore hơn rồi đấy. Revelio. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to San Bakar's Tower. Quá mẹ rồi. Gì chắc phải điều tra trong tòa tháp này có cái gì đó à? Kìa, bên ngoài có bọn nào đứng ngoài kìa. Revelio. Chết mà. Quá mẹ rồi. Mở cửa thầy ơi. Revelio. What the hell? Confringo. Incendio. Ai là biến mất đồ đạc. Không phải. À đây. Hello, Professor. Did you say San Bakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Okay. A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry. Tối thế. Đuổi nhá. Lumos. Revelio. Lumos.
đây là một thử nghiệm của ông Rackham đây. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Revelio. That must have done something. Best have a look around. Đây là sao? Vãi. Nó như nước vậy. Vãi. Ảo vậy. Thế đéo nào? Một con đường ảo vãi anh em ạ. Revelio. Xem xung quanh đã. More traces of ancient magic. Something must be different. Lumos. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Mấy con này đối với tôi giờ quá phèn rồi. Ây à, mẹ vừa nói xong. Sổ. Ây à. Accio. Incendio. Protedio. Levioso. Accio. These look familiar. Accio. Revelio. Thôi xem dưới đây lại có gom mà không. Rồi, quên lấy hòm bên kia rồi. À đấy, vẫn ra được mà. Accio. Mẹ, 39 vàng. More statues. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Đã, cho phép kia vào đã. Phép này không, phép Levioso không phù hợp nữa rồi. Confringo. Expelliarmus. Making this easy on me.
Ủa cái cổng khi nãy để làm cái đéo gì vậy? Revelio. I presume I'm looking for traces of ancient magic. Accio. Là sao? Đi qua đây à? Seems I ought to explore this archway from both sides. Accio. Này đi qua đây. Phải đi đường này chứ. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Accio. Không vào được. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Là sao? Hay là đi qua đây? Accio. Chỉ có một cách này thôi. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Cách mẹ thôi. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Dùng cả hai phía. Dùng cả hai phía của cổng. Cửa này ra đi vào nghĩa là như nào nhỉ? So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio.
So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Sao? Khó hiểu vậy. Revelio. Accio. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Dùng hai phía của cổng á. Dùng cái béo đi. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Bye. Khóa mẹ cửa rồi. Revelio. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Revelio. Đây lại khóa mẹ cửa rồi. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio. Accio. Ôi đây rồi. Mẹ. Còn sao lên nữa? Kẹt con mẹ đây rồi. Accio. Phải. Bên này thì sao? Thế à? Accio. Revelio.
Ô, đây rồi. Sao nãy đeo được nhở? Đéo hiểu. Mất mẹ cầu đây rồi. Nãy giờ tôi không để ý hay là do mẹ nó lag à? Giờ sao? À giờ sửa xuống ở lại. Chắc khi nãy mắt tôi mù anh em ạ. Sorry anh em. I'll never get used to these floors. Nắm trong tay này thế. Revelio. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Accio. Confringo. Aya. Incendio. Protego. Stupefy. Expelliarmus. Accio. Confringo. Ơ kìa. Ây da. Accio. Protego. Stupefy. Incendio. Confringo. Accio. Ủa là sao? Accio. Revelio. Accio. Now to see what's changed on each side of this archway. Accio. À, ở bên này thì nó bằng nhau. Ở bên kia thì lại thấy thấp hơn. Để đéo thấy luôn đấy. Things are definitely different on either side of the archway. But how? Rồi mà mình chạy ra đây thì có chết không ta? Có.
Giờ sao? Thôi rồi. What if I stood on one platform and used Accio on the other? That ought to work. Oh. Là thế. Rồi. Kéo lên đi. Accio. What if I stood on one platform and used Accio on the other? That ought to work. Revelio. Mày trong này rộng thế. Mấy cái đan gần trong này làm cầu kỳ thực sự. Chỗ này hơi rộng đấy nha. Nó lại đánh boss đấy. Đấy làm lính này thôi thì còn ok. Đấy, to vậy. Quá. Quay vậy? Một cái miệng. Ai à. Có cái tay. Đến gần không? Xong. Mẹ có thử nghiệm của ông mẹ Rackham cũng ác đấy. What a relief. Cũng không hề nói trước mình là sẽ phải làm gì luôn ạ.
Ủa, ai đây? Another pensive. Revelio. Cái này là cái gương hay là cái gì đây? Cái gương. Rồi xem ký ức nào. Hình như đây là của ông Rackham, tượng của ông Rackham thì phải. Làm cái gì mà vĩ đại mà đến độ dựng tượng kinh vậy? Isidora này. Phép thuật cổ đúng không? Nhìn màu sắc là biết ngay. Your ability Khả năng biến đổi to thế giới quanh transfigure của the em world thật là bình around thường. you is remarkable. What is it? Nó là cái gì đấy? My father isn't Bố getting em better. không khá hơn được. Em nghĩ rằng ông ấy sẽ hồi phục sau cái chết của anh trai em. It is agonizing to see those we love Chúng suffer. ta yêu quý dần biến mất đi. Drought was years ago. Hạn hán đã mấy năm rồi The mà pain nỗi of đau losing him mất is con as giờ deep hằn for sâu him trong now ông as if it had như hôm happened qua. only yesterday. He doesn't need pretty Ông không pillars, he cần những needs trụ cột xinh đẹp. peace. What if I could help him, Professor? Nếu có thể làm You điều do giúp so ông ấy much thì for your sao? father already. It's not enough. Như thế chưa đủ. I want to take away Em his muốn lấy pain. đi nỗi đau của ông ấy. It is tempting, biết, I know, thật hấp dẫn khi to sử dụng phép use thuật this magic that mà you're em đang mastering thành to thạo thế này để transfigure biến đổi more than the thứ physical trên thế world. giới hơn là vật chất. But human Nhưng cảm xúc của con emotion người is là a sức mạnh tiềm potent ẩn đối với force chính unto nó. itself. Even the most Ngay cả phù thủy có năng lực well-meaning và and thiện chí nhất competent cũng không thể witch biết được cannot hậu quả possibly của việc know thao the túng nó một cách consequences of không thể thay đổi irrevocably được. manipulating it. So I'm to Vì vậy, watch as em my sẽ xem nỗi father's đau của pain cha em hủy destroys hoại ông ấy him. ư? It is not your pain to Nhưng mà take. đó không phải là nỗi đau của em. Con này đã định lấy đi cái sự mất mát trong người ông bố sau khi đứa con trai chết ấy. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morgana, welcome back to Hogwarts, Professor. Nhiều năm sau rồi, That's lớn going to rồi. take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of defense against the dark arts, giáo sư của Professor. môn phòng chống nghệ thuật ám. Sit, Isadora. Tell us about your travels. Hãy kể cho chúng ta I về was chuyến đi actually của em. hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Chắc là hẹn gặp luôn cả hai giáo sư kia nữa rồi kể một thể. Another memory. Now to find a way out of here. Đấy, tôi đã thấy nghi All nghi rồi. crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Đây là đường về lại phòng bản đồ đấy. Rồi, ok. Nói chuyện. Đây rồi. Ông béo như nãy đấy, ông Rookwood thì phải. What have we here? Chúng ta có gì ở đây? I'm a Em là học student sinh at ở Hogwarts, Hogwarts, sir. thưa thầy. And this is Còn đây là Professor giáo sư Fick. Professor Charles Giáo Rookwood at sư your Charlotte service. Rookwood sẵn sàng phục vụ. Has someone Có ai completed đã the hoàn first thành thử nghiệm đầu trial? tiên sao? I have, Professor. Là em, thưa giáo sư. Rookwood. Gì đấy? Em đã gặp thầy trước đây chưa? We saw you in the chúng pensive ta in từng, Gringotts with em đã gặp Professor thầy ở Rackham. trong cái tầng ký rồi. Indeed. So, Vì vậy, you found the em đã port tìm key thấy to khóa access cảng để truy cập Professor vào hầm Rackham's của giáo sư vault, and Rackham you deciphered và the đã giải map mã within được the bản đồ locket đến you found floating về above đây that mà bọn ta pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last pensive. nhẽ không thể hiểu được Yes. cái tầng ký cuối You cùng nói will về cái find a gì. similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do Chúng with phải them. hoàn thành hết tất cả các Very thử well. thách thì mới biết được Are you able to tell me tất cả anything mọi thứ about the là next như thế trial? nào. Before you proceed,
I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then. Còn bây giờ, Professor, đã thưa thầy. name Rookwood. Tên Rookwood. Do you think thầy có nghĩ there's là a connection to Victor? có liên quan đến Perhaps, không? but we can't be sure of its chúng ta significance, chưa chắc chắn if được any. tầm quan trọng của nó. For now, tell me what you saw in the Hãy cho thầy pensive. biết em thấy gì before trong the tử witch ký. from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain? Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget my studies. Yes, sir. Before you go, Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Vậy là ngoài những phép học thuật cổ đại của Sơn này còn có khác. Trời trong xanh, tiếng vàng vậy. Sao cũng thu rồi à? Hình như tôi đoán không nhầm là nó có chuyển biến theo mùa đấy anh em, đúng không? Không biết cái cây liễu roi trong này có không nhỉ? Thường trong phim mỗi lần cây liễu roi, mỗi lần sang mùa mới là cái cây liễu roi nó lại thay đổi đấy. Được rồi, hôm nay chơi đến đây thôi, nghỉ đây anh em, muộn rồi, chơi quá là lâu rồi. Bye bye, tạm biệt anh em. I should ask Sirona at the Three Broomsticks.